Sau khi chọn được công cụ rồi thì đòi hỏi mình phải có kỹ năng nào. Đấy, mình phải có mục tiêu hết. Chứ không thể làm việc lời phời được. Làm việc lời nhời mà đòi gọi ra kết quả thì làm sao ra được. Khởi đầu bắt đầu chúng ta là bằng những cái con số như thế này. Hay được gọi là bắt đầu bằng mục tiêu. Đấy. Thiết lập cho mình một cái mục tiêu. Mà mục tiêu để trở thành thành nghề ở trong thị trường tài chính, để mình có thể sống bằng nghề, kiếm được tiền bằng nghề, thì chúng ta biết được là chúng ta phải thỏa mãn 3 cái tiêu chí lúc nãy vừa nói đấy. Một đó là kiến thức, hay là tư duy. Tư duy. Đấy. Cái này nó là số 1. Cái này thì nó chưa đem lại kết quả ngay lập tức. Nó phải có thời gian nó ngấm, có 5 tháng nó ngấm. Đấy. Sau đó chúng ta sẽ từ cái tư duy kiến thức này thì chúng ta biết được là chúng ta sẽ phải làm chủ cái công cụ nào. Đấy. Có thể nhá, có thể có những thứ mình chưa cần nắm được cái này. Được một ai đó chỉ cho mình một vài cái kỹ thuật, cái tip, cái trick. Đấy, thì ngay lập tức là cái công cụ đấy có thể giúp cho chúng ta kiếm được tiền ngay trong ngắn hạn. Khi chúng ta chưa hiểu tại sao, nhưng về lâu về dài lại chính cái công cụ này nó lại giết mình. Bởi vì mình không hiểu được nguyên lý gốc. Cho nên là mình dùng cái này có lúc đúng có lúc sai. Đấy. Và khi có hai cái thứ trên rồi thì buộc cái thứ ba nó lại phải là sự điêu luyện, đó là kỹ năng. Đấy, nó là kỹ năng. Thế vậy là ở mục tiêu ở trong thị trường này là chúng ta sẽ phải làm chủ cả ba thứ đấy thì tiền nó mới ra được cho chúng ta. Được chưa? T1, L1, T2, L2 và T3 đấy. Thì cái này nó là một bộ quy luật trong đầu tư, một bộ công thức. Đấy, thế vậy là mình cần phải làm chủ tất cả những cái thứ này. Thì những cái thứ này được gọi ở trong đầu tư nó gọi là tư duy hay là những cái hệ thống kiến thức. Mà cái hệ thống kiến thức này thì nó phải mang tính hệ thống nha anh em nhé. Đấy, những cái này nó phải mang tính hệ thống. Mang tính hệ thống. Hệ thống là gì? Nó phải có tính kế thừa và nhân bản. Đấy. Mang tính hệ thống. Tính hệ thống là phải đặc tính của nó là tính kế thừa và tính nhân bản. Nó phải làm được đúng cho mình và được dùng đúng ở trên nhiều người. Chứ không phải là mẹo của một vài ông chỉ dùng được trong 1-2 người. Nó phải là hệ thống. Và hệ thống, nó đã là hệ thống thì nó phải nhân bản được. Đấy. Mà nhân bản được thì mới mở rộng được quy mô. Anh em ạ. Trong lúc nãy đây, ví dụ như trong bên kinh doanh bên này, thì mình làm thế nào để tăng được cái này lên, tăng được cái này lên, tăng được cái số lần lặp lại này lên. Đấy, thì bản chất nó phải là hệ thống thì mới nâng được quy mô này lên. Mà mở rộng được quy mô này lên thì mình mới kiếm được nhiều tiền. Chứ nếu như chúng ta chỉ làm với video mô mé như là cái vợ chồng anh gì nãy là vừa nói làm về may thời trang ấy, 2 người tối đa của bạn một ngày bạn chỉ có 48 tiếng thôi, 2 vợ chồng. Nhưng nếu như bạn biết quy trình hóa hệ thống của bạn, kinh doanh của bạn lên và biết nhân bản nó lên thì có thể có 5 người, 7 người, 8 người làm. Thì các bạn sẽ có 100-200 giờ mỗi ngày. Thì lúc đấy cái tiền chảy về nó mới nhiều được. Đấy, thì cái đấy nó mang tính hệ thống. Được chưa? Nếu mà không có tính hệ thống thì không thể nào nhân bản được. Mà không nhân bản được thì không thể nào mở rộng được hệ thống, không mở rộng được con số lên được. Mà không mở rộng được con số thì cái con số này nó lẹt đẹt bé tẹo. Đấy. Thì bản chất kinh doanh hay đầu tư nó giống nhau. Nó không khác gì đâu, nó giống nhau. Đấy nhá. Cho nên là chúng ta phải xây dựng ra một cái mục tiêu. Thế vậy ngay bây giờ mọi người hãy viết xuống mục tiêu của mình là gì? Mục tiêu ở trong thị trường đầu tư này nó không thể làm theo kiểu may rủi được. Nếu như anh chị em nào đã từng trải nghiệm may rủi thì có bài học rồi, có nỗi đau rồi. Không thể làm may rủi được. Thế vậy bây giờ, ngay bây giờ mọi người hãy có thể viết xuống cái mục tiêu của mình trong vòng 1 năm tới mình mong muốn chinh phục 3 cái đỉnh tam giác này như thế nào. Đấy, mình phải có một cái mục tiêu, mình phải có một cái lý tưởng để mình đi tới. Mình đạt được kiến thức như thế nào, mình chinh phục công cụ gì, mình dùng kỹ năng gì. Đây tôi lấy ví dụ như này. Đấy, cái con đường mà đi từ bây giờ, từ đây, từ cái điểm hiện tại đang đứng ở đây. Điểm hiện tại đang đứng ở đây. Đi đến cái đích là đích B. Đấy, đích B này là cái độ khoảng giả sử là 3 hay 5 năm tới là cái đích B. Đấy, A đây. Là cái mục đích này, cái đích này mình mong muốn là có nhà, có đất, có tài sản, có x, y, z, có từng này thứ. Thì cái công cụ giúp mình đi từ A đến B này nó có rất nhiều. Đấy, cái công cụ đi từ A đến B, cái công cụ nhiều lắm. Ví dụ như mình đi từ đây vào Sài Gòn, mình có rất nhiều phương tiện mình lựa chọn. Đi máy bay, đi tàu hỏa, đi ô tô, đi xe đạp, đi xe máy, chạy bộ. Nó có rất nhiều cách. Thế vậy cách mình sẽ chọn công cụ nào? Ví dụ như là để mình đạt được cái ngưỡng giàu có trên này thì có thể là kinh doanh. Đấy, có thể dùng qua kinh doanh. Kinh doanh thì có là offline, online. Offline và online. Đấy, nó có rất nhiều cách để chúng ta có thể thực thi nó. 2 là đầu tư. Đấy. Kinh doanh và đầu tư nó chỉ có 2 con đường này thôi, 2 công cụ này thôi. Đầu tư thì nó có rất nhiều thứ đúng không? Một là đầu tư bất động sản,
2 đầu tư chứng khoán, 4 đầu tư coin, cũng ra tiền mà. Nếu mình làm đúng thì vẫn ra tiền mà. Đầu tư gì? Đầu tư tiền tệ, đầu tư vàng. Đấy. Nó rất nhiều thứ. Vân vân và vân vân. Đấy, nó có 2 cửa, một cửa này và cửa này. Nào chọn đi. Đấy. Nào chọn đi. Đấy, thế vậy là mình sẽ phải có một cái mục tiêu. Trong vòng 3 năm tới, 5 năm tới, 1 năm tới thì mình sẽ là kiến thức của mình sẽ là lên level nào, dùng công cụ gì để đạt được sự giàu có, dùng kỹ năng gì để đạt được sự giàu có. Đấy. Thế vậy cái công cụ đây rồi, có trên cái đường đi từ A đến B là có công cụ rồi. Sau khi có công cụ, ví dụ như là tôi xác định đi từ Hà Nội vào Sài Gòn là đi bằng ô tô. Đấy chưa? Đi bằng ô tô, tôi dùng công cụ là ô tô. Thế buộc là lái từ đây đến Bắc Ninh nó có 60 km thôi, vẫn là dùng ô tô. Vẫn là cái công cụ là ô tô, nhưng kỹ năng nó khác. Nhưng mà lái ô tô từ đây vào Sài Gòn thì chắc chắn kỹ năng nó phải khác. Làm thế nào để lái được đường xa, làm thế nào để lái được cả trời mưa, làm thế nào lái được đường vòng, làm thế nào lái được cả lên dốc, làm thế nào lái được trong đường hầm, làm thế nào lái được trên đường đèo, làm thế nào lái được trong trời nắng oi bức khắc nghiệt, làm thế nào lái được qua bão cát, làm thế nào để lái được qua lụt lội trên đường đi từ đây vào Sài Gòn. Nếu có thì cái kỹ năng này cực kỳ quan trọng, cái kỹ năng. Đấy. Sau khi mình có tư duy, mình định vị mình là trong vòng 3 năm tới là mình đạt được cái ngưỡng này, thì dùng công cụ gì? Hoặc là bạn dùng kinh doanh như anh gì nãy hỏi là offline hoặc là online. Được hết. Nhưng với bây giờ thì ưu tiên dùng kinh doanh trên môi trường, dùng internet để kinh doanh thì tốt hơn. Được chưa? Hai là nếu như bạn đang kinh doanh truyền thống thì nên dịch chuyển hàng hóa của mình lên internet. Được chưa? Nếu như bây đầu tư thì đầu tư cái gì? Một trong 4, 5, 7, 8 thứ này thì chọn cái gì? Đấy. Thì khi mình chọn nó rồi là lấy là có nghĩa là mình đã chọn được công cụ rồi nhá. Đã chọn được công cụ đầu tư rồi nhá. Đã chọn được công cụ đầu tư rồi nhá. Hoặc là kinh doanh rồi nhá. Đấy, mình chọn rồi, cái này chọn rồi. Sau khi chọn được công cụ rồi thì đòi hỏi mình phải có kỹ năng nào. Đấy, mình phải có mục tiêu hết. Chứ không thể làm việc lời phời được. Làm việc lời nhời mà đòi có ra kết quả thì làm sao ra được. Không bao giờ ra. Đấy, hoặc nếu nó có ra thì nó chỉ là may mắn trong ngắn hạn thôi. Dài hạn nó không thể là bền vững được. Đấy, thế vậy là mình phải đòi hỏi kỹ năng gì? Đúng không? Nếu như là kinh doanh thì phải kỹ năng gì? Kỹ năng marketing như nào? Kỹ năng tìm kiếm khách hàng như nào? Kỹ năng bán hàng ra làm sao? Kỹ năng quản trị tiền của doanh nghiệp như nào? Kỹ năng quản lý con người ra làm sao? Đúng không? Kỹ năng phát triển thị trường như nào? Ui dồi mẹ, một rổ kỹ năng. Được chưa? Xong bắt đầu là nếu như mà làm đầu tư thì phải thế nào? Kiến thức về phân tích như nào? Kiến thức về nhận định ra làm sao? Kiến thức về xu hướng như nào? Ui dồi, một rổ kỹ năng tiếp. Lại một rổ kỹ năng tiếp. Đấy. Thế thì nó mới ra được cái này.